Một phụ nữ người Anh có tên là Claire Mills đã có chia sẻ một đoạn phim vô cùng ma quái lên Internet. Cô cho biết vào một đêm khuya, một trong những camera an ninh trước nhà cô đã bắt được một thứ gì đó rất lạ như thế này. Một thứ gì đó màu trắng đục đã bay ra từ nhà cô và biến mất ngay sau đó. Người phụ nữ nói rằng mặc dù đã xem đi xem lại nhiều lần, nhưng cô không thể xác định đó là gì. Chị thấy rằng nó rất giống một làn khói hoặc sương, nhưng cách nó di chuyển đã chứng minh không phải. Đó cũng chính là lý do Claire chia sẻ đoạn phim không thay di thích này lên Internet, với hy vọng sẽ có ai đó cho cô một câu trả lời chính xác thứ ma quái kia là gì. Một người đàn ông người Greenlandic có tên là Kama, hiện đang công tác tại Đan Mạch, đã nghi ngờ rằng căn hộ mà anh mới chuyển đến dường như có điều gì đó bất thường. Và đúng như vậy, sau khi tìm hiểu, anh được biết đến một câu chuyện thương tâm đã từng xảy ra bên trong căn hộ này. 7 năm trước, một người đàn ông 49 tuổi đã bị tấn công một cách dã man và đã qua đời trước căn hộ. Sau những gì đã xảy ra với Kama, anh đoán rằng có lẽ hồn ma người đàn ông kia không thích anh, bởi không lâu sau khi dọn vào đây, anh ta đã được chứng kiến ngay những điều quái dị không thể giải thích. Những cánh cửa tự đóng mở, đồ đạc bị xáo trộn không rõ lý do, những vật dụng trong nhà rơi rớt không rõ nguyên nhân, và thậm chí có đêm Kama còn bị quấy rối bởi những tiếng đập dồn dập vào cửa phòng ngủ của anh ta. Sự kiện xảy ra gần đây nhất là vào một ngày nọ, Kama lại nghe thấy những âm thanh lạ đang vang ra đâu đó trong căn hộ. Và khi anh đi kiểm tra, điều này xảy ra. Khi đó cánh cửa trước mặt Kama đột nhiên đóng sầm lại một cách giận dữ, cho đến khi anh mở cửa ra và đi vào trong kiểm tra thì một lần nữa cánh cửa đó đóng lại. Vài ngày sau, mọi chuyện trở nên dữ dội hơn. Khi mặt trời vừa khuất dạng, những hoạt động đáng sợ trong nhà bắt đầu xuất hiện. Và đây là những điều đáng sợ đó đã được Kama quay lại.
Khi đó một cánh cửa tủ đột nhiên mở ra và tiếp đến là cái nón bảo hiểm của Kama dưới sàn. Một đêm khác, Kama quyết định phát trực tiếp căn hộ ma ám của mình, bởi anh không thể nào ngủ được khi những tiếng động lớn liên tục vang ra xung quanh nhà. Và đây là những điều khủng khiếp đã xảy ra trong đêm hôm đó. Lúc bấy giờ bạn cũng có thể nghe thấy những tiếng động lớn đang vang vọng trong căn hộ của anh ta. Điều rõ ràng nhất khi Kama đi kiểm tra, một ngăn tủ đã tự trượt ra ngay trước mặt anh ta như thế. Và cho đến khi không chịu đựng được nữa, Kama đã chạy ra khỏi căn hộ. Và khi Kama xoay người lại nhìn, anh ta đã sốc khi nhìn thấy trên khung cửa sổ kia xuất hiện một bóng đen đang đứng bên trong nhìn xuống anh như vậy. Một nhiếp ảnh gia người Tây Ban Nha có tên là Paco đã có chia sẻ một vài đoạn phim ma quái do camera an ninh trước nhà quay lại. Anh cho biết khi đó anh đang chờ Eduardo, một người bạn của anh trong audio, thì bất ngờ anh nghe giọng nói khá lớn của Eduardo bên ngoài cửa sổ, dường như đang nói chuyện với ai đó. Cho đến khi Paco kiểm tra camera an ninh để xem chuyện gì đang xảy ra bên ngoài thì anh đã sốc vì điều này. Güey, te juro por Dios, güey. Te lo juro por Dios que un señor me preguntó que dónde era la pinera. No digas mamadas. Te lo juro por Dios, güey. Un señor se me acercó y preguntó, oiga, disculpe, ¿dónde es la pinera? Y por eso le explico, le digo que tenía que cruzar y darle más para abajo, güey, te lo juro. Te lo juro, güey, no mames. Khi xem lại cảnh quay, Eduardo thay rằng đã có một người đàn ông hỏi đường anh ta, nhưng Eduardo không thể giải thích vì sao trên camera an ninh lại không quay được hình ảnh của người đàn ông kia. Nhưng thật trùng hợp lúc bấy giờ lại có một làn khói ma quái thoáng qua được quay lại mà thôi. Nhiều người xem và cả Paco, thậm chí Eduardo đều tin rằng người đàn ông hỏi đường kia là một hồn ma. Güey, te juro por Dios, güey.
Te lo juro por Dios que un señor me preguntó que dónde era la Pinera. No digas mamadas. Te lo juro por Dios, güey. Un señor se me acercó y preguntó, oiga, disculpe, ¿dónde es la Pinera? Y por eso le explico, le digo que tenía que cruzar y darle más para abajo, güey, te lo juro. Te lo juro, güey, no mames. A ver.